Hello, anh em đã quay trở lại với Hiệp Bom và chào tất cả anh em trên NimoTV và trên YouTube đang xem lại. Hôm nay mình sẽ tiếp tục tựa game Assassin's Creed do vua. Như em đã biết thì hôm qua những người nào chưa xem ở hôm qua thì mình đã chơi được 9% rồi. Thì cho những em nào mới xem ngày hôm nay thì hôm qua thì mình đã vào vai nhân vật tên là Say ở gọi là giữa thế kỷ 18, sát thủ của thế kỷ 18. Đang có nhiệm vụ là đi tìm những báu vật để đến gọi là một cái cơ quan của hội Templar, tức là hội dòng đền. Thì nói chung là mình cũng chưa chơi được nhiều đâu. Thôi, không dài dòng. Và quên ấn nút quay, không có clip trên YouTube. Hôm nay tôi vừa sắm được một quả mic nghe ổn phết. Anh em nghe nó bị to quá không? Hay là giật lag thì không? Đây, hôm qua vừa chơi đoạn này thôi. Là tức là mình đã đi thu phục được một chiếc hộp với cuốn sổ để có thể cho là ông Franklin này chế tạo ra một thiết bị có thể dẫn mình đến gọi là nơi chứa thiết bị cơ quan của hội Templar. Tức là cái thiết bị gọi là dẫn, gọi là cái gắn vào dây thần kinh có thể tìm được. Giờ là mình sẽ phải đi tìm tiếp. You know where the warehouse is, soldier. Aye, sir. Chung là anh em Việt Nam mình cũng gọi là khá thích Assassin's Creed đấy. Is that the last of it? Yes, it is, sir. Good. Put it with the rest. Lỡ tay rồi. I wonder what Master Franklin plans to do with these rods. Nó lấy được nhiên liệu cho ông Franklin chế tạo ra cỗ máy Let's hurry back to Franklin. cơ quan của báu vật. Gotcha!
Ngoan quá. Ô kìa. Ra một tí sát thủ. Keep modesty and practicality. Shay, thank goodness! Quick! Help me with the rods! Chế tạo cột thu xếp. It's a map. Where is that? Dẫn đến đâu? Portugal! Bộ này Lisbon, nha, I'd stake Lisbon. my life on it! Make yourself scarce, Shay. The militia will be here any minute. I'm sure they will have questions. What about you? I'm a devoted housekeeper. Right. Hình như cái tấm bản đồ đấy nó chỉ đến Lisbon anh em ạ. Đi đến để thu hồi. The nearest bureau is near Mount Vernon. Pope will be expecting me. Captain's at the helm. Get the mainsail into the wind! Next. Cargo! Thì cho những em nào đang xem sau đến thì hiện tại là tôi đang đi đến gọi là Lisbon để đi thu hồi này cơ quan gọi là thuộc cơ quan báu vật địa đàng của hội Templar ấy. Phần game này thì nó nối tiếp là gọi là một sự kiện sau một năm của Assassin's Creed 4. Brief it on, tops! Full sail! Và là phần gọi là tiền đề cho Assassin's Creed Unity sau này. Nói Ease chung là off the phần này wind! đáng chơi anh em. Blew the foremays! Ease off the wind! All in all sail! Bây giờ mình đi thông báo cho bên hội Assassin vị trí cơ quan đấy.
Lisbon is near as large as London or Paris. Are you sure you can find this one place? Saw it clear as day, Hope. It's a convent, right close by the harbor. I might have visited the sisters once or twice. Given your present knowledge of the site, this duty falls upon you. You understand what must be done? Find the precursor temple and retrieve the piece of Eden. Finally obtained a ship for crossing the ocean. Have no worries. I will keep the Morgan safe in New York. Thank you. Liam and I will leave straight away. Liam is unavailable at present. Your crew and ship Có nghĩa là mình await. sẽ đi một mình. Be careful, Shay. Không có người bạn thân Liam đi cùng. Pieces nữa. of Eden are powerful relics. Một mình clip buồn. Đến quê hương anh Bảy. Feast of All Saints. Đến Bồ Đào What Nha a của anh Bảy. sight. And here I am, looking for a relic from the time before Adam and Eve. Strange days indeed. Benedictus est, Domine, Deus universi quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet votus spiritualis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Giải đố. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et Sancti Tui benedicant tibi. Bây giờ mình đang tìm đường để xuống cái cơ quan bí mật đấy. Qui missus es sanare contritos corde. Kyrie eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe eleison. Qui ad exteram Patris sedes ad interpellandum pro nobis, Kyrie eleison. Miseratur nostri omnipotens Okay. Deus et, dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeterna. Quá chuyên nghiệp. Còn cái nữa anh ạ. Chết thế, nãy đi đường kia chưa? Benedictus est, Domine, Deus universi quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet votus spiritualis. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium Anh em không comment gì à? Yên tĩnh nhé. Patrem omnipotentem.
be it. The precursor site. Cơ quan bí mật. Ui, What do we have here? The artifact. tự nhiên tan biến luôn. Ôi, sao hình như kích hoạt này cơ quan bẫy của nó rồi. Chạy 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 chạy. 36 kế trái ra chính sách. Xin lỗi. Chạy. Người dân hoảng hết, đi hết rồi anh ạ. Lên, nhanh lên. Ô, vãi hả? Kìa. Ôi, chạy nhanh lên. Ở đây thôi. Ui rồi. Nát người. Này sống gì nữa. Khổ cái thằng tôi. Ok, đã sống. Không thể ngờ được.
do this to them? God had nothing to do with this. Hình như là nhìn đoạn vỡ nát này nó bị lỗi hay sao ấy. Như vẽ luôn anh em ạ. So what's the next city you want me to smite? What happened in Haiti happened in Bây giờ Portugal. mình đang trách Great earthquake. Thousands dead thanks to your damned manuscript. This hành động cannot bồng be. bột Jay, a person cannot start an earthquake. A person vì đã meddling with these phá hủy precursor một thành machines phố. could. You saw the box, Hope. The temple was filled to bursting with that kind of power. You made me slaughter innocents. How dare you? You defend him? Achilles sent me in there like Macandal sent his man in Haiti. What the He hell's knew. going on? Stop this! Như là từ vụ chấn động của gọi là Haiti ấy, thì theo cái vụ này nữa thì Who are you to càng khiến decide gọi là what cái city tư falls tưởng next? của Get him Xây out of này here. lay động, kiểu là mất niềm tin vào hội assassin. Liam is a fool if he thinks I'll leave this be. Achilles cannot be trusted. Achilles là He must không never find không tin another những lời precursor mình nói. temple. I don't care that he's mentor, or that his family is dead. There's no excuse for this level of madness. Giờ là mình quyết định đi trộm cuốn sách để mang về, hình như là cho hội tem vào. Only one thing to do. Chỉ có một việc cần phải làm. Ở đâu? À bên này. Ok. There's no turning back now. I had such hopes for you, Shay. Phát Achilles, hiện rồi anh em ạ. I have to do Tôi phải this. làm điều này. And what is it you're doing exactly? Stealing from your brothers? Betraying me? Someone must make amends. Make amends? You have no idea what you're doing. The future of the whole continent, maybe the whole world, is tied up in that manuscript. Perhaps. But we don't have the right to decide that future. The right! We have the responsibility! We are responsible for killing innocents and destroying cities. This mad grab for power. It ends now. I will not let you destroy everything we have built! Gây gỗ. Assassins! Stop him! Stop Shay! Cái cuốn sách đấy gọi là một cái bản viết tay về cái gọi là cái mảnh Eden, cái mảnh như lúc nãy là mình vừa cầm cái nó tan biến luôn đấy, để không cho hội assassin để hành động những cái hành động để có thể xảy ra vụ thảm họa như lúc nãy nữa. Là mình quyết định cầm cuốn sách đấy đi.
Cho anh nào chưa biết thì mảnh Eden là những cái thiết bị tinh vi được tạo ra để phản ứng cái chất gọi là dẫn truyền thần kinh ấy, để được cấy vào bộ não con người nhằm điều khiển họ. Thì cái đấy là gọi là một thiết bị công nghệ cao của những người đi trước ấy, ở trong mạch truyện này. Haven't I taught you anything? Have you gone mad? Let him think he's losing us. We'll surprise him soon enough. Keep running. I can see you! Can't do this here. Xong rồi. Don't get sure. Chạy nhanh lên. Thôi xong. Đường cùng rồi anh That's em ạ. enough. Quá đủ Give rồi. back the manuscript, Shay. Trả lại I'm cuốn sure của Achilles- cái I tay này. cannot! I Tôi will không not thể, let this tôi không happen thể mọi again. chuyện diễn ra một lần nữa. All those souls lost. Tất cả chuyện này đã đủ rồi. One more hardly matters. Anh quyết định nhảy tự tử. What is this? A glitch in the memories. There seems to be more data. Okay, Numbskull. I can't pull you out of the chair right now. You'll just have to see this through. This is bizarre. These memories seem to take place some 20 years after the one we just saw. Are you certain? Nói chung là tôi dịch tiếng Anh không giỏi đâu, nên là anh em có gì dịch sai anh em thông cảm nhé. If he is the man I believe him to be, then he has. Keep going. The data is fragmented. This memory is incomplete. Let me see what I can do. Listen up. We need to find out what Shay's up to. This memory's gonna look a little rough, but I'm like 90% sure sequencing this memory won't kill you. All right, Numbskull. We don't know where Shay is or what he's doing there, so keep your eyes and ears open. I want to know the reason Shay came to this place. You heard the man. Let's move. Tự nhiên thì mình lại vào, hình như là mình đang gọi là suy tìm lại dữ liệu. Đúng không? Et alors? Vous l'avez trouvé? Ouais, Benjamin Franklin est à Notre-Dame. Si on se magne, on devrait le rattraper. Arrêtez de vous branler! Allons-y! Benjamin Franklin. That's who Shay is after. Franklin traveled to England and France, and that guy said Notre-Dame. Shay must be in Paris. Time to show me what you got. Eliminate the threat. Okay. Protect Franklin. Tất cả nhảy phát chết luôn ạ. Thú.
thế. Như là mình giải cứu Benjamin này, Franklin này, nhưng mấy thằng này nó muốn giết. J'ai peur de cette guerre. Il est là! Attrapez-le! Help! Somebody help! Il ne nous échappera pas cette fois! Shit! What happened? That's all the data we have. We can't explore this memory further. For now. Shay couldn't have died, then appeared in France 20 years later. We're missing something. Shay's memories are scattered in chunks throughout the cloud. The servers are messed up from the virus, so we can't access all of Shay's life at once. You've hit a wall, and I'm busy with something. Why don't you go meet Otto Berg? You'll find him squatting in one of the offices. Đi tìm. Để mình tắt thiết bị thế là I'm bored out of myself. xếp. Orders are orders. Shay Cormac is an assassin. But he is unlike the ones you have used for your entertainment products in the past. I believe Shay may be the most important assassin who ever lived. Your research will help me achieve something I have wanted for a very long time. Shay's story may have something to offer you as well. There's another server we can access to get to the next chunk of Shay's memories. Excellent. I'm gonna need the numbskull back if we're gonna proceed. Your next task is clear. But please reflect. I got tired of waiting for Melanie's stupid repair crew, so I got this piece of shit working well enough to get you to the lobby and back. I'll get your animus prepped while you're downstairs. Shit! I forgot. The server is behind a level 1 security lock. I have Hiện tại granted you mình level đang 1 là security clearance. I công trust ty there mình will be đang no thuê một further người delays. Great. vô Now danh you thôi can anh get ạ, into the chưa biết server tên room. là gì. Once you restore the servers, I'll load the next Người set điều of khiển Shay's xây memories đây. to your animus. Ôi, công ty Astergo này rộng vậy. And you're in. Lại cái trò giải đố này. All points ready. Begin. Go, go, go! Who are you? Don't you touch her! Oh, for God's sake, restrain him. You, give me the child. Oh, shush now. You're all right. Elena! Calm down, Mr. Berg. I promise you I won't hurt your daughter. Who are you? My name is Warren Vidic. I work for Abstergo Industries. You quit the Uti Yaga regiment and became a freelance mercenary in order to afford better care for Alina's cystic fibrosis. How's that working out for you? Arkele! I have an offer for you. I don't work for people I don't know. It's not that kind of offer.
I'm going to remove an item from my pocket. What is that? This little pill? It's actually for her. Go on, little Như one. chỗ này Have Far some Cry medicine. 3 này anh em. Stop! There now. Isn't that better? This pill will cure her. It isn't on the market, but it can be yours if you agree to participate in a little training program I put together. What does Abstergo need with someone like me? Oh, you won't be working for Abstergo. However, if you perform, Abstergo could work for you. I want one thing before I agree. Name it. That one there. He upset my daughter. I understand. Gentlemen, release Mr. Berg. Jenkins, give him your gun. What? Now! Yes, sir. Great job, Numbskull. Data we have is pretty raw, but it's enough to move forward. Get back up here. Double time. It looks like restoring servers also clears the virus from some of the other systems. Sẽ quay trở lại cỗ máy You are making mất. excellent progress. Cái I'm cỗ eager to máy see what giúp Shay mình will show us next. thâm nhập vào Level 1 ký ức clearance will của also let you Say into đấy. some of the other parts of the building as well, if you need to stretch your legs in between anime sessions. Hình như mình được ai đó cứu rồi anh em ạ. If I said that was the craziest shit I'd ever seen, would that be the most obvious statement ever? Shay has been through a severely traumatic experience. Okay. Second most obvious statement ever. Continue exploring his memories. The best is yet to come. Mình được cứu và đang ở New York này. Được một cặp Good to see you're vợ feeling chồng better. già cứu này. Thank you. Được đưa tới thành phố Mr. New York. Finnegan, was it? Sweet Mother Mary. Have we taken in the village idiot? Barry! Remember, Shay, I'm Cassidy, Bà vợ and là this Cassidy. is... Barry! Còn tên ông chồng Barry. You've been ill for weeks. I hate to have been a burden. See? He's a civilized fella. Aye, for a clumsy deckhand. Probably fell off his ship half drunk. Barry! He's right. What do y'all want? What's going on? Gì đang xảy ra vậy? Ui, nhà to phết anh em ạ. Nhà hai ông bà ở You wretch, how dare you! to hơn cái nhà tôi đang ở. Woman. Leave her alone. Now what are you going on about? Stay out of this, you fool! Well, I was going to, but... Now you've made things personal. Hai người thuộc bác đảng của The hour rings for your death! khỏe lắm.
kinh nghiệm chơi 5 phiên bản khác. And don't come back! Cảm ơn Thank you, Shay. Shay. In my younger days, I could have taken them one-handed. Why were these men bothering you? The usual. They feel they're owed money because they're not harming citizens. Mark my words, those gangs are going to be the downfall of this city. Wait here, I have something for you. Đợi tí tôi có thứ này cho cậu. It won't do you any good walking around Starkers. Here, try these on. Một bộ quần áo của người con trai quá cố của hai ông bà. I suppose if you're looking for trouble, you'll be needing these. Và vũ khí của mình. Thank you. Don't you look alright, gentlemen? Cạo râu, vuốt tóc lại nhìn ra quý ông ngay, để kia nhìn thâm mâm, nhìn ngứa cả mắt. Peculiar weapons. Thank you both. If you'll excuse me. The manuscript is at the bottom of the Atlantic. Anh em nhìn kiểu quý ông hơn nhỉ. Bây giờ mình là đi dẹp mấy băng đảng tội phạm đây. Đi đuổi bắt thằng này để hỏi tung tích của băng đảng. You'll regret this, and so will the Finnegans. What have you and your friends got against the Finnegans? I got no gripe. My boss sent me over. And where's he set up? You can't miss it. There's always black smoke rising from the courtyard of that building. Đây, bây giờ mình đi tiêu diệt băng nhóm tội phạm. Cái băng nhóm tội phạm này thuộc hội Assassin anh em ạ. Tiêu diệt được người đứng đầu. Dễ thôi. Cắt được lá cờ đấy đi. Phát hiện này anh em. Chưa được. Giờ thoát khỏi sự truy bắt. Don't make this difficult for yourselves. We'll surprise him soon enough. Keep running. We'll give you a lesson. Shit rồi. Máy quả lỡ tay quá. If only he could stand still for a second. Anh bom nổ. Phát hiện.
Resistance is not in your best interest. Desist. Mỗi khi mình mở được hoặc là tiêu diệt được một bang đảng tội phạm thì mình sẽ mở ra được một khu vực map. That will help us smoke. Be at ease, Master Cormac. We are friends. The Finnegans were worried you might take matters into your own hands. I am Colonel George Monroe. Colonel? I came to help, but I see I am late. Thank you for dealing with these foul criminals. They were a blight on New York. What do you care? You redcoats are nothing but landlords. The townsfolk here are grinding away, trying to make a living. Hành động nãy I cannot blame you hú for được cái having ông that này. impression. Some of my comrades have been less than helpful. But I take a different approach. And what is that? I care. I want to see these colonists safe and prosperous. Noble words. Perhaps actions will convince you otherwise, Master Cormac. Ông này cho gọi là cho mình cơ hội để Here, tái reclaim xây what dựng they have thành phố. stolen. Now let us use some of that money for the good of the city. I realize you have no reason to trust me, Master Cormac. You said you were a friend of the Finnegans. I am. Their late son worked for me. You are much like him. How so? He cared, and he wanted to do good by the people. We shared a dream, he and I, that of making the world a better place. Mere survival is not enough. Full bellies, warm clothing. Freedom from want is the greatest freedom of all. It almost sounds like you have goodwill towards the people you govern. I do not govern, Master Cormac. I merely assist. See this neglected edifice, Master Cormac? We can make it better. Urban renewal is a new science, but one that has already proven effective on the continent. I've arranged for resources. Use them to improve that building. Mình có thể gọi là xây dựng công trình kiến trúc để kiếm thêm thu nhập. Nói chung là mấy cái tính năng này nó có từ phiên bản đầu rồi. Không lạ lẫm gì đối với những em mình theo dõi tựa game Assassin's Creed này nữa. Cho anh nào chưa biết thì nó giống kiểu là xây dựng kiếm thêm tiền, cũng kiểu nâng cấp thêm trang bị các thứ. The Colonel strikes me as an honorable man. Someone who wants to do what's right. And he may have a point. With everything that has happened. What I've done. I can't change the past. But maybe there's a future for me here. And maybe, just maybe, I can do what's right this time. Được một thời gian dài Go back to the Finnegans. đồ họa. Let them know I'm fine. Chứ thì là hết nước chấm luôn. Đẹp như gái 18 anh em nhỉ.
không nói chuyện thì cầm như hến này. Rồi. À. Xong rồi, bây giờ mình qua đây. Giờ mới để ý. Không phải do tôi lú anh ạ, lú. His Majesty King George pledges his support to the brave people. Who's for beer? Về nhà của mình. Shay, Colonel Monroe told us what happened. You, sir, are a fool. But thanks. Master Cormac, I am sorry to bother you when you were barely out of your sick bed. No, I've had enough of being cooped up. Then perhaps you could get a friend of mine out of trouble. He discovered a nest of criminals developing strange weapons. Look at these. Bullets as loud and bright as firecrackers. If we might have a moment alone. His name is Christopher Gist, and he might be in over his head. I fear these brutes will hang him like a dog. I will not let those outlaws have another victim. Good. The villains are entrenched at Old Fort Arsenal. I have urgent business in Albany. Please tell Master Gist to join me there. You hear, dearie? They are hanging a man in the old fort. Oh, 'twould be a shame to miss that. Mình đi tìm một người tên là Christopher Gist. Chúng ta nhập hội. Giải cứu một người tên là Christopher Gist trước khỏi gọi là án tử đang bị treo cổ trong anh em ạ. Nhanh trước khi ôi trời ơi, fail thế. Rồi. Giải cứu. Christopher Guest. I'm Shay Cormac. Christopher Gist. Tôi là Shay. The Colonel Vừa đánh vừa nói chuyện các bạn. Riêng về phản đánh nhau thì không phải chê. Bắc cua có thể kém, nhưng mà đánh nhau thì không. Good show, Shay. Ran them right out of their own den. Well, I was looking for a new place to live. Well, don't put your name on the door yet. There may be a few men left on their ship. Look, the bird is nested right over there. The Morgan. Morgan. What is she doing there? Con tàu của mình lúc đầu game. That's my ship friend.
Mình ưng cho mình đặt tên nó là The Morrigan anh các bạn. Giờ không hiểu tại sao nó đang đậu ở đây. Mình đang muốn lấy lại nó. Help me if you can, then. Và ông này muốn giúp mình. Keep your wits about you, Shay. Criminals are everywhere, and most of them look just like law-abiding citizens. And they've been harassing the people who've nursed me back to health. Sounds like good folks. They are. Perhaps you know them. Barry and Cassidy Finnegan. I've never met them, but I knew their son. Careful now. These ruffians can be anywhere. You can draw them out by making noise. Oh, I've got something better than that. Well, you seem to be more than capable of taking care of this Ông đây đang matter. nói là có những sát thủ ẩn nấp cạnh những gọi là những khu vực sẽ để trên Tell you what, khu vực nguy I hiểm shall có find a new ở crew bên for your vessel, in case you have to lao leave ra post bất cứ haste. nào mới phải sử dụng gọi là IO Vision này để có thể nhìn thấy. Bắn phát. Ngon lắm, ngon. Ôi giời. Trời ơi. Now you see me? Oh my, this is unacceptable. Ra đây. Đây là thằng sát thủ bắn tỉa. Treo lại lá cờ. She's a fine ship. And true to my word, I found a crew for her. I did leave one position unfilled, though. Tell me, Shay, do you have a first mate? He's long gone. Then I apply for the post, Captain. Ông này tự phong mình là thuyền phó cho mình làm thuyền trưởng. Đây là cùng thuyền với nhau. As your first mate, may I suggest our next destination? The Colonel will be expecting me to report back. My thoughts exactly. Colonel Monroe said he'd be in Albany. Splendid!
Trên. Captain has the helm. Đến Silver Valley. Mình đã lấy lại được con thuyền của mình. The Colonel waits on Albany. I wonder what he has in mind for us to do next. Us? I thought you just wanted to check in with Monroe, not sign me up for the army. No, sir. But I admire the Colonel's ideals and want to make them happen. What kind of ideals? Secure borders, prosperous farms, fair trade. We need those in these wretched colonies. Sounds like a high-minded utopia. It rather does. Want to help make it happen? Colonel Monroe is an intriguing man, and he certainly seems honorable. We'll head for Albany. After that, I'll see. Splendid. Full sail ahead, lads! Trim the yards off the wind. Đi gọi là đánh để chiếm lại, giúp đỡ gọi là dân Anh đánh dân Pháp để chiếm lại cái In good health, I see. Thanks to the captain here. 'Tis a fine vessel, Captain Cormac. Thank you, Colonel Monroe. Master Gist, did you learn more about our conspirators and their new weapons? Well, only that their base of operations is a French fort further downriver. It's a little close for comfort, isn't it? If the French have installed a fort in our territory, they are likely preparing an assault. New York could burn. Will you join us, Master Cormac? Aye. Enough innocents have died already. Might I suggest we improve our vessel? The Morrigan is good, but with a few more supplies, she could be unstoppable. And there's a French outpost nearby I happen to know. I like the sound of that. Rồi hình như là mình sẽ đi tấn công pháo đài của một người tên là trước là làm assassin cùng của mình. Some of the ruffians are sponsored by enemies of the colonies. They intend to undermine the local authorities. Awaiting orders, sir. It's always the little fella who gets skinned. Colonel, you and Gist here seem inspired. Is there something in the water or in the whiskey? Now, why do you say that, Mr. Cormac? I think Shay here is skeptical about our intentions towards our fellow man. I understand, but there is no need. I simply want these... I thought rich men wanted them to be a place of profit. I am not a rich man, Master Cormac. Money is a means to an end, not an end in and of itself. Says you. I think it's a fine end to a game of cards. Flotsam, sir. Could be valuable cargo. Ease off the wind! Surely we're nearing our goal. Get them aloft! Don't all sail! Ahoy! Hình như là mình đang đi phá hoại những nhà kho.
nouvel ordre. Charles, remplace rien jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure. Đây. Giờ mình phải giết thằng này, lấy chìa khóa, đột nhập vào kho. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Donc je me suis enrôlé pour une autre année. Vraiment? Attends, c'était quoi ça? It just unlocks new possibilities. On se dépêche, les gars. C'est l'alerte. Je vous en prie, ne tirez pas. Ok. Cướp tài nguyên, cướp tài nguyên. Ok, next. C'est vous voudrez, mais ne tirez pas. Qu'est-ce qu'il a? Traditional tools of great. Good show, Shay. Now let's use those materials to give the Morrigan more firepower. We will need more powerful guns before we approach that fort. Go to your cabin to arrange the work. Xuống đây nâng cấp. Mình có thể xuống đây để nâng cấp thuyền của mình luôn.
cẩu xa. Nâng cấp súng này đi. Mình những người có tiền mà. Đây là cứng. Giữ quy. Sau đó là chuột trái để bắn. Ok. Mình chuẩn bị để... Nhìn tàu nét ngay. Bây giờ anh em xem tôi, anh em muốn đi bắn thuyền nhiều không? Tôi bắn cho bao giờ chán thôi. Đi săn tài nguyên các thứ. Your ship is in fine form, Master Cormac. That fort should offer little Mấy ông có resistance. muốn tôi đi bắn thuyền không? Chẳng hạn như con này này. Cho nó lên thớt đi thôi. Never wish for battle, Master Gist. There is plenty around here for any of us. Thế là đi thôi mấy. Indeed, that is a sensible strategy. But we will have to wear down the fort's defenses Lên first. cướp tí tài nguyên, đang Otherwise, nghèo. they will just dig in, wounded bear. Vừa tiêu hết tiền rồi. Mắc tí xem nào. Nhanh thôi anh em ạ. Giết có 5 thằng thì nhanh. Đây là xong. Tiền hay là đạn bây giờ nhỉ anh em nhỉ? Tiền hay đạn nhỉ? Hay là cộng thêm một thuyền? Lấy cái nào rồi anh em? Thuyền này nhỏ quá, chắc không đáng lấy đâu. Lấy tiền đi. Đây. Giờ mình sẽ đi gọi là giờ đi công pháo đài của một người mình từng ở trong hội Assassin anh em ạ. Hình như tên là, tôi không giỏi đọc, còn là Kesego khó đọc lắm. Nói chung là mình sẽ đi công thuyền của một người gọi là một người thầy của mình. Bây giờ tắt quay nhầm đường rồi. We're heading hard for land, sir. Làm con nữa không anh em? Chơi con này không? Bắn không? Xử lý không? Con này to đấy. Some cargo from a wreck over here, sir. Dark skies and rough seas there! Nói chung là phần này rất là hay anh em ạ.
còn lú hơn nữa này. Phần này rất là hay bởi vì trong cái phần Assassin's Creed Rogue này nó cho mình gọi là trải nghiệm được nhìn được hai bên ấy, hai mặt của hai bên là hội sát thủ và hội Templar, hội dòng đền, hội hiệp sĩ dòng đền. Nên là thế nên tôi mới chơi cái phần này, và nó thực sự là nó cho mình trải nghiệm biết được cả mặt tối là mặt sáng của cả hai bên, và là không hẳn là bên nào cũng có người tốt là người xấu. Hành trình trở thành kẻ phản bội anh em ạ. Tôi đã phản bội lại hội Assassin. The mortars are ideal from long. They're coming after us, sir! It's a brig! Those ships belong to King Louis! They seem to be on their own, sir! I think we are clear, sir. Cargo adrift, Captain! There's our target, Shane. Knock her down like a game of ninepins. Bị phát hiện này. Begin by hitting her towers. As the colonel said. Fire! Fire! Looks like fire! Fire! Hết. Got them! Fire! Fire! Haul in the stunted! Haul down and clear up! Hold down and clew up. Through those days. Fire! Loose and Captain! Brace yourselves! Ready to fire, sir! Fire! Fire! Good shot! Ready to fire, sir! Fire! She's weakest right there, sir! Brace! Short sail! Get off the squad! Mates out! Let's go! Fire! Loose topsails, gallants and royals. Fire! Look! Put a shot there, sir! Fire! Fire! This gale's got Stop. Get the mainsails into the wind! Vào ám sát thôi anh em ạ. mains loose. All sail! She'll take it! Superb. Now find the port commander. Quả đu dây khốn nạn thật đấy.
Gì đây? Chi tiết gọi là mấy thằng đứng đầu. Ok. Đây. Đây à. Rồi. Chết à? Nào đó. Le chasseur. Shay. Thầy của mình đấy. It has been so long. Were you on a special mission? Yes. From Achilles. Ông thầy. Interesting. Thầy trò đánh nhau. Don't make me do Rồi this, ông the này một chasseur. chiêu rồi mấy. We should both just leave. You are always good at your business, Shay. As were you. Tell me, what are you doing inland? Special weapons. Poisonous gases to use against colonial authorities. I am merely a delivery man. Then may your final delivery be swift. Đúng hành trình trở thành kẻ phản bội luôn các bạn. Le chasseur was right. I had no other choice. If the assassins find out I'm alive, they'll come after me. Anh em đợi tôi chút. Tôi làm miếng nước đã. Mời anh em uống nước. Okay. All I'm saying is that lining up like we do to fire muskets will leave us vulnerable.
while you were busy taking down that fort, I happened to stumble upon the treasury. You don't say. It was the damnedest thing. Well, in any case, amongst other things, I found maps and charts detailing various French trade routes. What are you thinking, guest? I thought perhaps we could use them to help the Royal Navy and fill our pockets. I stored these maps in your cabin, Captain, should you wish to use them. Xuống xem bản đồ. À, đây là tính năng điều khiển thuyền. Nó giống như kiểu phiên bản trước, kiểu giống kiểu nhờ sát thủ đi làm nhiệm vụ ấy, thì bây giờ mình kiểu là cho thuyền đi làm hộ. Thú vị phết. Kiểu mình có thể kiếm được tiền ấy. Mười phút rồi. Mình cứ giao thôi. Để đấy. Có 2 nhiệm vụ thôi. Ok. Không có tiền rồi. Di chuyển thôi anh em ạ. The Colonel thanks and congratulates you, Shane. Giờ đi đâu đây? Đến châu Mỹ à? Chắc là về New York. The Colonel thanks and congratulates you, Shane. He has returned to New York. But you look troubled. Do you ever wonder if you're doing the right thing, guest? If you chose the right path? I used to, my young friend, but not anymore. Not since I met the Colonel. And what's the question? The French are entrenched in our territory. Lẽ ra nó nên cho mình sang luôn thì có phải tiện không? Phải quay đầu nữa. Not since I met the Colonel. And what's the question? The French are entrenched in territory. Khả năng tôi này update cái thuyền thì tí đi kiếm thêm. What do you be needing today then? Nâng cấp mua đạn. Máy. Này là buồm. Này là nâng cấp đạn khỏe hơn. Cái thôi. Cái thôi. Hết tiền. Giờ mình có thể bắn đạn lửa. À không, vẫn thế thôi. Ok. Rum bit of business, huh? Really? Đi xa thế á? Úi dồi ôi.
vừa đi vừa kiếm tiền anh em, vừa đi vừa tâm sự anh em chả nói gì nhỉ. Có cách nào có thể dịch phát được luôn nhỉ? Đi này hơi xa. Biểu tượng cam cam này như là You could not have arrived at a better time, my friend. vừa đi vừa giết người tí. Enough of this! Call the guards! I don't know when I'm... You look like you're having fun. I'm sorry the bartender. I'm waiting for your instructions, sir. Chú nguyên liệu. We're ready and willing to do some good. You don't leave till it's done. Ah, Master Cormac. What you have learned from Le Chasseur was confirmed. The local lawbreakers are changing tactics. What's their plan now? Their boss has hired Benjamin Franklin to produce new weapons for them. He's very well guarded. Benjamin Franklin? The scientist? You have heard of him? Good. He is making equipment to spread gases among the populace. Toxic ones, as it turns out. Franklin đang giữ một The cái populace. tổng thiết kế thế I mà thought they would use it against the muốn authorities. nhờ mình đi lấy. Though that would be terrible as well. The ruffians we have arrested refer to an intimidating woman. I believe she is behind these nefarious plans. I look into this. Thank you. Hope. I pray it's not you.
hiding days. What Franklin working on? But it sounds like the boss really wants Shay! It is good to see you again. Your friend Hope said you were away. I was. Sir, I've come to collect the results of your experiments. Oh, well, it's a very good thing then. I just finished fixing the prototype. Ông này hình như vẫn chưa biết mình I là was sang hội preparing to leave for Philadelphia and then Europe. vẫn thản nhiên I đưa was cho mình. invited to lecture in London. Oh, would you be so kind as to inform Mistress Hope? Of course. God, Hope. What are you doing with these felons? Turning the city against itself. What have you become? Something the matter, Master Cormac? No. Yes, just old memories. When I am issued new recruits burdened with regrets, I tell them the surest way to lose them is with gunpowder. You're right, Colonel. This prototype seems very powerful. Use it with care, Master Cormac. Our intelligence says this thing can destroy certain fortifications, as well as injure several enemies at once. There is also a more subtle way to use it. Some of these grenades contain a strong sedative. Fire one into the crowd and they will fall asleep immediately. We should test this new weapon. Use it against that door. Luyện ném bom. Go ahead, Master Cormac. Shoot the door. Bây giờ có súng mới. Good work. Good work. I think you are ready to turn this new weapon against the ruffians. Súng cẩu bom luôn. There is an abandoned factory nearby hiding a dangerous poison. Right now it only causes sleep. But I fear those outlaws are distilling it. A more powerful formula could sicken. Dùng khẩu súng này để đi phá hủy. And that's my first target. Be careful. We understand. Cái nhà kho của bên hội All the better. If I mess with it, maybe I can break the whole system. Cho tôi đồng bộ cái này. Như người bù đường. Ok. Cậu như này được không được.
đây. I'm so glad. You there. Come over here. He's getting away! He's getting away! Hết vỉa đạn rồi còn đâu. The hour rings for your death! Hết đạn rồi. Sight of him. We have to find him again. You're a bloody whole place will blow up. Nào lấy thêm đạn rồi. Đây. Hey, what are you doing here? Halt! Are you crazy? Must get out, or I'm as good as dead. The whole place will blow up. Chạy. Shoot time. You won't get caught out of trouble. Standing on Rồi your own 2 ơi. feet. So long. Ok. Khí ga. Ah, what marvelous destruction, Captain. I saw the smoke all the way from the Morrigan. That should discourage those miscreants. New York is safe for now. With all due respect, Colonel, it's going to take more than a few explosions to get rid of this kind of trouble. The boy is right, Colonel Monroe. Shay, was it? Congratulations. You just burned a whole lot of rats out of New York. I'm Jack Weeks. This is William Johnson. I don't know about him, but I'm pleased to meet you. Nice to meet you as well. It is, Nói nào chưa biết thì hai ông này là hai ông gọi là thuộc cấp I'm cao của sure hội Shay can hiệp sĩ recount Phòng his Đền. adventures to us over a pint. Hey, Đến the khen first ngợi round's on vì hành động the vừa rồi. Colonel, huh? Is something the matter, Master Cormac? Just a little confused. I must have breathed some of that gas. Some ale will do you good. Come, we are all friends here. You will be taken care of.
Easy. Vùng biển Atlantic. From the Colonel. Dear Master Cormac, my apologies for the brevity of this missive, but it is time we were honest with one another. You have demonstrated your loyalty and resourcefulness to the Templar cause. And this despite, and perhaps because of, your assassin origins. The manuscript the assassin sought has been in my possession for some time. I reclaimed it when my men found you marooned. The Grand Master himself charged me to discover its meaning, a task I regret I have failed to complete. I leave it in your charge, Master Cormac. There is no one else I trust more. Now I leave for Fort William Henry, an ill-prepared garrison surrounded by hostile natives and the French army. We have requested reinforcements, but I doubt they will be forthcoming. I have no illusions that our resistance will be successful. Tôi xin phép. I commit my life to the British Army. Tí dịch ra anh em lại bảo tôi ngu thì vãi ò luôn thật. Yours, Colonel George Monroe. Tôi cứ hiểu sơ sơ là có một người gửi thư cho mình, hình như có vẻ là gia nhập hội Templar hay sao ấy. Sơ sơ là vậy, chắc thế. Ui, có đánh đấm luôn. Đừng. Tầm này đọc thư. Tầm này cứ cho nhiệm vụ. Thế thôi. Đánh thằng nào? Ở đâu? Sorry for the early libation, Captain. But you realize that it's been a whole year since we met? A whole year! Changed my life, you did. And for the better. You will forgive me if I have been celebrating without you. A whole year. Yes. Làm tí. How long have you known of my, well, former... Taking damage here! Fire! Fire! We're gonna hurry! I'll enjoy this. Pull them in with the wind! Nói chung là mấy con thuyền nhỏ này thì đánh nhanh thôi. Chỉ yếu đánh kiếm nhiên liệu, đạn dược các thứ. You mean the assassins? I knew that ages ago, Shay. I may be drunk, but I'm not blind. Này, con này to này. Dụng ngay. Gì? Countless others besides. If it were up to me, I would have made you an official Templar months ago.
Con này khá to để kiếm tiền được. Who is it up to then? Monroe mentioned the Grand Master. Oh, yes. The Grand Master of a colonial right. How do you like him, Shane? His father was an assassin. Really? He must have a story to tell. What is the news from Fort William Henry? The garrison is surrounded, and reinforcements are late. General.com has been blazing a path across the Ok. Thì cái độ truy nã. I rather wish he'd stayed home with his mistress. Here's on King Louis. I know Murphy is in the French king's bed. Oh, I know you're pulling my leg. Red ships, Captain! They seem to be... Fire! Fire! Loose and trim too. Cannon ready! Mains loose! Loose all. Let's move. Nghĩ gì? Ready, Captain! Just say the word! Đốt cháy luôn. Clues up. These are sticks. Get those clues up! Cơ bản tôi ham quá nên đang thiếu đồ búp về sau đi nhiệm vụ These waters cho are dễ. well guarded, sir. You'll rue the day you crossed us! Drag them down. Đánh đấm cuốn hơn. Sao? Nhanh không? Quá nhanh luôn. Mấy ông xem tôi đánh có thỏa mãn luôn đấy chứ nhỉ. Tiếc gì cho một khen, một like. Unfurled mains. Let's Ôi, move. không đánh We nữa. have the goods. Đánh, đánh. Let us deck out the Morrigan in new finery. Đi nhiệm vụ thế nào? For sale. All Đâu nhỉ? New York thẳng tiến. Captain has the helm. Đây. River nhầm anh ạ, nhầm. crowd it all on. Loose topsails, gallants and royals. Cliff ahead, sir. Anh em muốn xem khung giờ tôi live thì cứ vào link fanpage Facebook của tôi nhé. Tôi để link ngay dưới phần mô tả, phần giới thiệu. Tôi sẽ hôm nào live các thứ cập nhật trên đấy. Để anh em nếu yêu quý tôi có thể vào xem. Không thì có thể lướt qua. Nhưng hãy để lại một like. Tàu này đang theo dõi mình sao nhỉ? Như tàu này truy nã mình sao?
riêng mày. Tao quá mạnh rồi. Con này có dụng luôn. Không có thời gian. Tao đang đi làm nhiệm vụ. We're losing our bearings! Vãi trưởng. Tôi đi nhầm đường anh em ạ. Nếu hiểu. Chán không rồi chứ. Nó không cho mình dịch chuyển phát nhỉ anh em biết dịch phát lên. Lái này mất thời gian quá. Chà, bắn biết là thắng rồi bắn làm gì nữa, mất thời gian tầm này. Cho em ngắm cảnh thì mấy ông vào xem chả nói năng cái gì. Em đừng để tôi tự kỷ, tôi trầm cảm đấy. Loose sails! Let's catch the wind! Ease off the wind! Ho! Haul down! Haul down! Anchor away! Hình như mình đi giúp hàng này các bạn. Shay, you are a sight for sore eyes. Jack? Colonel Monroe surrendered to General Montcalm. The French and their Abenaki allies took Fort Henry. Johnson was supposed to bring reinforcements here. I don't see anyone else. The Abenaki are restless. They don't understand the terms of surrender and refuse to heed Montcalm. The colonel and his men were released this morning. They're walking into an ambush. Wait here in case Johnson arrives. I'll protect the colonel. Thank you. Nhiệm vụ mình như là bảo vệ một người tên là Connor. Maybe I can finally repay my debt to him.
hope I'm not too late. Shit. Hình như ông Monroe đang gặp nguy hiểm sao ấy, mình phải đi tìm ông đấy trước khi bị hội assassin thủ tiêu sao ấy. Now you will take. Bọn này chơi nấp bụi nữa. Nghĩ gì? Đâu đâu. Shit. Take that. Death to our enemies. Good work, men. That's the last of them. Master Cormac. Sir, we must hurry. We should bring what's left of your men to the Morgan. A welcome offer, Captain Cormac. Mình phải bảo vệ ông này khỏi hội assassin. Ông Monroe. You don't mind me asking. Cho nào chưa biết thì ông này đã gọi là trước khi mình cướp gọi là cột ghi sổ tay về những mảnh Eden để gọi là cột sổ tay ghi chép những mảnh Eden trên khắp thế giới thì mình nhảy xuống vực thì ông này đã cứu mình. Only to walk into a trap. I would hardly expect the French to defend us. Would you? No, I wouldn't. You continue to prove your loyalty to the Templars, Master Cormac. Đây. Risking your life. We're not out of the woods yet, Colonel. As for my loyalty, well, I do owe you, don't I? You Đông saved vãi. my life. Gave me a second chance. We have been working together for a year now. During that time, you have rendered many great services. Whatever debt you imagine you have towards me is paid. Would you say? Perhaps. Live. Người còn sống tấn công. Đây là một người thầy nữa của mình. Take cover. Không ngờ mình còn sống nha các bạn. I'll take out as many as I can. Sau mà khủng. Chém cả tao này. Dạ, đánh đi. Ơ. Gì đây? Ảo vãi. All right, Colonel. Keep your men moving. I'll scout ahead and signal if there's trouble. A sensible strategy. Very well. I will lead my men around slowly. Giờ này là giết ông thầy của mình. Đồng bộ cái.
You heard them. Lỗi rồi. Hurry. Segawase will not relent. Segawase. You know this man. Aye, Colonel. He is one of Achilles' men. An assassin, as I was. So they know I'm a Templar. And now this assassin knows you live. And work with Templars. I'm no fool, Colonel. The assassins will come after me next. We're both targets now. You know that's a trap, right? Indeed, Master Cormac. But we have little choice. We survived French cannons, we will survive this. Tấn công. Má xì gòn. Mà đau vậy. This way. Come, follow me. Loose the sails! You heard the captain, men! Let's get out of here! Move! Move! See! Ah! Hỏng ở bên mắt của người. I owe you my life, Master Cormac. Cậu đã cứu sống tôi. As do I, Colonel. We have much to discuss. However, I must tend to my troops. Sir, I will accompany you to Johnson's trading post at Onakwaga. Then I shall depart at once. Master Cormac, meet me there. Let out some sail! Loose topsails, gallants and royals! We're heading hard for land, sir. Lái thuyền chạy vào đây nha. The enemy patrols these waters closely, Captain. Tàu thuyền họ đã có suy nghĩ tìm mình. Yên tâm, tôi sẽ không We gây should chuyện. proceed with caution. That's Lackey Town now, where they say assassin-allied criminals congregate. Awaiting orders, sir. Too powerful, Captain. They will surely sink us. Brace for impact. It's that time.
Hình như tôi đi nhầm đường hay sao ấy. I don't like that wind, sir. The natives call that hill Otetiani. The native village of Orina is over there, Captain. Tôi muốn dí lắm mà phải chạy đấy. Dí được dí luôn được đấy. Nó đông quá. Away anchor! Thằng này có quả đu dây rất chi là báo. So, Colonel, it seems my life is an open book to you. Men from my regiment found you delirious and half-drowned. I did not know who you were, but what you were was obvious. I brought you to the Finnegans for care. Their late son was one of our order. Master Johnson was furious. It was a risk, but I suspected you might have left your brothers behind. Colonel, the manuscript, why return it to me? Because, Master Cormac, you earned my trust. It could not be in better hands. Respectfully, sir, I'm more of a target than you now. Gentlemen, Kisigawase is rallying to storm Albany. His allies threaten a friendly Oneida village, and French troops have already entered our territory. Nói lại lần nữa là cái mảnh Eden, Might tức be là cái able mảnh to delay the French and help the Oneida. là We will ready the defenses in nó Albany. giống như kiểu nói là cho anh em dễ hiểu. Nó giống kiểu cái mảnh cấy vào bộ não con người ấy nhằm điều khiển họ. Đấy. Nó gọi là kiểu sơ sơ là thế. Rồi chắc hôm nay tôi chơi đến đây thôi anh em ạ. Có gì mai tôi sẽ tiếp tục ở đây nhé. Cảm ơn anh em đã theo dõi nhé. Có gì anh em có thể xem lại trên YouTube @hiệp bom là ra, hoặc là anh em yêu mến tôi thì hãy theo dõi fanpage để cập nhật những link những lúc tôi live mới nhất. Và thôi, xin chào, thân ái, Quyết Thắng.